Hôm nay Ali mang đến cho Sakina một chiếc tủ hoàn toàn mới, giúp cuộc sống của ba mẹ con thêm phần thuận tiện. Mùa xuân tràn ngập sắc xanh nơi vùng núi. Cô bé Rachel đang khóc trong nhà. Sakina và Roya cùng nhau dỗ dành em. Roya vỗ tay giúp mẹ an ủi em gái. Ba mẹ con vẫn chưa ăn sáng. Sau khi Rachel đã yên lặng lại, Sakina bắt đầu chuẩn bị bữa sáng. Cô lấy ra một chai sữa, chuẩn bị đổ vào nồi để đun nóng. Bữa ăn hôm nay là sữa kèm bánh mỏng. Đơn giản mà tiện lợi. Roya bỗng nổi cáu, vươn tay đánh mẹ một cái, trông có vẻ không hài lòng. Roya đôi khi có những hành vi đánh người, khiến bé trông thiếu lễ phép. Rachel nhỏ ngồi chơi trên sàn nhà, nhìn dáng vẻ đáng yêu của con gái, trong lòng Sakina tràn đầy niềm vui. Đôi mắt to trong veo của con là điều khiến người mẹ tự hào nhất. Nước rửa mặt sắp được đun nóng xong. Sakina chuẩn bị rửa tay rửa mặt cho các con, hoàn tất việc vệ sinh cá nhân là có thể ăn sáng ngay. Trách nhiệm chăm sóc hai đứa trẻ của Sakina vô cùng nặng nề, đặc biệt là với cô bé nghịch ngợm Roya. Những hành vi của Roya thường khiến Sakina cảm thấy bất lực. Bé không tuân thủ quy tắc và thiếu tôn trọng mẹ cùng em gái. Các con đã hoàn thành việc vệ sinh. Sữa trong nồi cũng đã được hâm nóng. Giờ thì bắt đầu thưởng thức bữa sáng. Xé bánh mỏng thành từng miếng nhỏ, rồi cho vào sữa ngâm mềm. Đây là nguồn năng lượng cho cả buổi sáng. Hôm nay Sakina dự định dọn dẹp lại căn nhà, trải lại tấm thảm lớn ban đầu. Chắc chắn sẽ khá vất vả. Cần bù đắp đầy đủ thể lực cho các con, và cả tinh thần. Bọn trẻ ăn ngon mới là điều quan trọng nhất. Giờ đây Sakina có sự hỗ trợ từ Ali, cuộc sống cũng trở nên nhẹ nhàng hơn. Dù hai người không thể kết hôn, nhưng Ali luôn đầy lòng cảm thông với Sakina và sẵn sàng giúp đỡ bất cứ lúc nào. Sau bữa sáng, Sakina dọn dẹp bàn ăn, rồi nói với Roya rằng hôm nay chú Ali sẽ mang đến một chiếc tủ. Ngôi nhà sắp có một sự thay đổi mới. Sakina rửa tay cho các con. Vừa ăn sáng xong, tay dính đầy vết bẩn thức ăn, cần được rửa sạch hoàn toàn. Ha ha ha. Bên ngoài vang lên tiếng còi xe. Sakina vội bảo Roya ra ngoài xem thử. Ali đã chở một chiếc tủ đến cho Sakina. Khi phần chính của ngôi nhà sắp hoàn thiện, chiếc tủ sẽ sớm được đưa vào sử dụng, mang lại sự tiện nghi và thoải mái cho cuộc sống. Roya phấn khích trèo lên xe tải. Bé thích thú chơi đùa và khám phá. Ali dành trọn tình cảm cho Sakina. Dù hôn sự của hai người không thành, anh vẫn thể hiện sự rộng lượng và đầy lòng nhân ái. Ali nhìn công trình ngôi nhà mới và tò mò hỏi có phải Sakina tự xây không. Sakina xác nhận phần chính của ngôi nhà sắp hoàn thành. Và dĩ nhiên mọi tiến triển này đều không thể thiếu sự giúp đỡ của Ali. Mặt tủ được làm bằng đá, có độ chắc chắn và cảm giác cao cấp. Sau khi dỡ hàng xong, Ali đề nghị ở lại giúp xây nhà. Sakina lịch sự từ chối tấm lòng của anh và cho biết cô có thể tự làm được. Tôi đã tìm mấy chỗ này nhưng không thấy. Sakina nói với Ali rằng anh nên mang thêm vật liệu để lợp mái nhà mới. Cần một ít gỗ để công việc hoàn thiện mái được suôn sẻ. Sakina và Ali xác nhận các vật liệu cần cho giai đoạn tiếp theo. Ali sẽ lần lượt mang chúng đến sau. Ali và Roya bắt tay chào tạm biệt. Giữa hai người đã hình thành một tình bạn thân thiết. Đối với ba mẹ con Sakina, Ali luôn nhiệt tình giúp đỡ, cả về vật chất lẫn tinh thần.
Ngay cả khi Ali biết Sakina có thể đang mang thai, anh vẫn thể hiện sự bao dung và thấu hiểu, không vì điều đó mà thay đổi thái độ với họ, vẫn tiếp tục hỗ trợ và giúp đỡ như trước. Giờ đây trong nhà đã có tủ mới, các vật dụng nhà bếp có thể được cất gọn vào đó. Sakina bắt đầu dọn dẹp nhà cửa. Cô mang chăn ra ngoài trải xuống để Rachel có thể chơi đùa và nghỉ ngơi thoải mái hơn. Tiếp theo, Sakina sẽ chuyển các đồ đạc trong nhà ra ngoài, đồng thời sắp xếp lại mọi thứ cho gọn gàng. Roya nhỏ cũng tham gia phụ giúp mẹ đồ. Bé cầm theo quyển vẽ của mình và nói với cameraman rằng đó là tập tranh của bé. Đồ dùng sinh hoạt lần lượt được chuyển ra ngoài, xếp chồng lên nhau trông khá lộn xộn. Khi ngôi nhà mới hoàn thành, cuộc sống của Sakina sẽ được cải thiện đáng kể. Cô sẽ có không gian sinh hoạt rộng rãi hơn để mẹ con có thể sống thoải mái hơn. Trong nhà vẫn còn vài món cần ra ngoài mới có thể trải tấm thảm lớn hơn. Công việc này khá vất vả. Roya định mang xe đạp của mình ra ngoài, nhưng sức bé còn nhỏ nên khá khó khăn. Cameraman liền đưa tay giúp bé một tay. Trong nhà, chăn, nệm và tất cả đồ đạc đều phải ra ngoài để chuẩn bị tổng vệ sinh căn phòng. Roya chơi đùa với que diêm đầy thích thú, toát lên sự hồn nhiên của trẻ nhỏ. Sakina vẫn tiếp tục đổ. Kết quả kiểm tra thai mà cô làm mấy hôm trước vẫn chưa có. Cô không mong mình mang thai. Đối với một người phụ nữ đang trải qua rắc rối hôn nhân, việc mang thai lần nữa sẽ là gánh nặng và thử thách rất lớn. Căn phòng đã được dọn gần xong. Sakina mang thảm ra ngoài, chuẩn bị cho việc vệ sinh tiếp theo và trải thảm mới. Roya nghịch các bộ phận của bếp ga. Với vẻ mặt đầy tò mò, Sakina gấp gọn tấm thảm lại để dùng cho lần sau. Sau đó cô lấy một đôi giày cho Roya mang vào chân để bảo vệ đôi chân nhỏ không bị thương. Sakina tiếp tục đổ, mang lồng chim và chậu cây ra ngoài. Toàn bộ việc dọn dẹp hôm nay đã tiêu tốn rất nhiều thời gian và sức lực. Ha! Ha ha! Cuối cùng Sakina lò sưởi ra ngoài. Giờ đây trong nhà đã trống hoàn toàn. Cô có thể bắt đầu dọn dẹp thật sự. Cô lau dọn các góc quanh lò sưởi và cho rằng không nên đặt lò sưởi trong phòng này. Lò sưởi nên đặt ở phòng sinh hoạt. Còn căn phòng này sẽ dùng làm bếp. Sakina cẩn thận dọn dẹp từng góc nhỏ trong nhà, quét sạch rác và bụi bẩn. Lúc này Rachel nhỏ bắt đầu khóc. Bé cần sự quan tâm và vỗ về của mẹ. Roya cũng tìm đến cameraman nhờ giúp đỡ, xin giúp múc một bình nước. Sau khi dọn dẹp xong, Sakina chuẩn bị đặt Rachel vào nôi để dỗ bé ngủ. Đã đến giờ ngủ của bé rồi. Roya nghĩ ra cách lấy nước. Bé đứng lên trên xô, như vậy sẽ dễ múc nước hơn. Nhưng Sakina rất lo cho con, dặn Roya phải cẩn thận, tránh bị ngã và chấn thương. Rachel nhỏ đã ngủ yên. Sakina lại tiếp tục công việc, chuẩn bị trải thảm. Roya cầm hộp đựng đất nặng, nhờ cameraman mở giúp. Sakina đã trải lại thảm xong. Căn nhà vừa được dọn dẹp sạch sẽ. Khi thảm được trải xuống,
không gian trở nên ấm cúng hơn hẳn. Roya háo hức muốn vào nhà ngay, để thử bước chân lên thảm. Thảm vẫn chưa trải xong hẳn. Sakina bảo Roya ra ngoài đợi trước. Chẳng bao lâu sau bé lại vào nhà, trong tay cầm vài bắp ngô, muốn mẹ làm bắp rang cho mình. Nhưng lúc này mẹ vẫn đang bận dọn dẹp. Dọn dẹp tấm thảm đã được trải sẵn, anh bảo Roya chờ một lát. Sau khi dọn xong thảm, Sakina mang chăn vào trong nhà để trải lại cho ngay ngắn. Bé Rachel đang ngủ rất say. Roya nhìn sang em gái đang chìm trong giấc ngủ. Sakina đang trải chăn, nhưng Roya sốt ruột đã không thể chờ thêm được nữa. Cậu bé muốn mẹ lập tức chiên bắp rang cho mình. Sakina liền cầm nồi và dầu ăn, rồi lấy thêm bình nhiên liệu, chuẩn bị sang ngôi nhà mới để chiên bắp rang cho Roya. Nhu cầu của Roya cần được Sakina đáp ứng kịp thời, nếu không cậu bé sẽ không vui, thậm chí còn giận dỗi. Điều này khiến Sakina gặp thêm một chút rắc rối, buộc cô phải dành thời gian để đáp ứng mong muốn của con. Trong túi chỉ còn lại chút bắp cuối cùng. Đó là số bắp bà mang đến lần trước. Roya đặc biệt yêu thích món bắp rang. Cậu bé chăm chú nhìn mẹ cho bắp vào nồi. Trong lòng đã nóng lòng muốn được thưởng thức. Bắp được cho vào chảo dầu. Rất nhanh những hạt bắp bắt đầu nở bung, phát ra những tiếng nổ lách tách nhẹ. Khi tiếng nổ trong nồi thưa dần, là lúc có thể tắt bếp. Lúc này Roya đi lấy đĩa để đựng bắp rang. Roya mang ra 2 chiếc đĩa, nhưng chỉ cần 1 chiếc là đủ. Dù lượng bắp rang không nhiều, nhưng với cậu bé, chừng đó đã đủ làm món ăn vặt cho hôm nay. Roya thưởng thức bắp rang của mình và cảm thấy rất mãn nguyện. Sakina mang cũi em bé trở lại trong nhà. Bé Rachel vẫn đang ngủ say. Sakina bắt đầu dọn dẹp lò sưởi, làm sạch ống khói một cách đơn giản, đảm bảo đường khói được thông suốt. Roya chia sẻ bắp rang của mình cho người quay phim. Dù số lượng không nhiều, nhưng tấm lòng của cậu bé rất chân thành. Sau khi lò sưởi được vệ sinh sơ qua, nó được đặt lại đúng vị trí ban đầu và bắt đầu lắp đặt ống dẫn khói. Sakina từ sáng sớm hôm nay đã bắt đầu một ngày bận rộn, liên tục mang đồ vào rồi lại mang ra. Sau khi tháo chiếc võng xuống, chiếc võng không còn cần thiết nữa, vì Sakina muốn thay đổi bố cục trong nhà. Cô quyết định sắp xếp lại khu bếp, tạo ra không gian sống tiện nghi và thoải mái hơn. Trong bố cục mới, chiếc võng không còn chỗ đặt. Hơn nữa bọn trẻ cũng hiếm khi sử dụng võng. Sự mới mẻ đã không còn. Sakina bắt đầu lau bề mặt tủ, loại bỏ bụi bẩn và vết bám. Lúc này Roya trèo lên lò sưởi, rồi nhảy xuống từ trên cao, đầy ắp năng lượng trẻ thơ. Chiếc tủ này do Ali mang đến vào buổi sáng, thể hiện sự ủng hộ và giúp đỡ của Ali dành cho Sakina. Điều đó khiến Sakina không còn cảm thấy cô đơn. Có một người bạn như Ali, khiến cô cảm thấy, dù đối mặt với khó khăn và thử thách trong cuộc sống, cũng sẽ không còn bất lực. Sakina cầm vòi nước, chuẩn bị rửa sạch chiếc tủ để làm sạch vết bẩn. Roya nghịch dao, không nghe lời khuyên của mẹ. Kết quả là đầu dao vô tình cứa vào ngón tay, để lại một vết thương nhỏ. Roya đau rát dữ dội và lập tức khóc òa lên. Sakina dừng công việc đang làm, với vẻ mặt trách móc hỏi Roya, vì sao lại chơi dao khi không có mẹ bên cạnh? Sau đó Sakina đơn giản băng bó vết thương cho Roya. Cậu bé luôn khiến mẹ phải lo lắng.
Sau khi khóc một lúc, Roya dần bình tĩnh lại. Sakina tiếp tục rửa mặt bàn của tủ. Có chiếc tủ này, ngôi nhà sẽ trở nên gọn gàng ngăn nắp hơn. Hôm nay việc nhà khá rườm rà. Sau khi dọn dẹp xong nhà cửa, Sakina còn phải làm sạch đồ dùng sinh lau chùi bếp ga. Cuộc sống của Sakina đầy ắp những việc lớn nhỏ. Cô phải chăm lo cho mọi thứ trong gia đình, từ dọn dẹp vệ sinh đến chăm sóc con cái, rồi đến chuẩn bị bữa ăn. Mỗi ngày đều là một cuộc chạy marathon bận rộn. Cô phải không ngừng xoay sở với việc nhà và việc chăm sóc con cái đan xen với nhau. Bé Rachel đã thức giấc. Cậu bé mở to đôi mắt, nhóc con chỉ mới ngủ một lúc ngắn. Sakina đang rửa bát đĩa. Cô bảo Roya ra chơi cùng em gái, nhưng Roya không để ý tới. Sakina nhìn Rachel trong nhà, không nhịn được mà trêu đùa cậu bé. Sau đó Sakina chuyển chiếc tủ vào trong nhà, chuẩn bị đặt cạnh lò sưởi. Cô muốn thay đổi hoàn toàn bố cục trong nhà. Bình ga cũng đã được đặt gần lò sưởi. Lát nữa bếp ga cũng sẽ được đặt lên mặt tủ. Điều này giúp không gian trong nhà được tận dụng tối đa. Khu vực bếp cũng trở nên tập trung và tiện lợi hơn. Bếp ga được đặt lên mặt tủ và nối với ống dẫn ga. Bố cục trong nhà giờ đây hoàn toàn thay đổi. Những ngày Sakina phải ngồi dưới đất nấu ăn đã trở thành quá khứ. Giờ đây cô có thể đứng trước bếp, nấu nướng một cách thoải mái hơn. Sự thay đổi này không chỉ đơn thuần là sắp xếp lại không gian, mà còn là lời tạm biệt với lối sống cũ, đồng thời mở ra nhiều cải thiện trong cuộc sống. À đợi chút, tuyệt vời thật. Sakina bắt đầu mang đồ dùng nhà bếp vào trong, sắp xếp gọn gàng vào tủ. Chiếc tủ trở thành một phần quan trọng của ngôi nhà, giúp cất giữ hiệu quả các dụng cụ bếp, khiến không gian trông ngăn nắp hơn. Nhờ việc sử dụng hợp lý chiếc tủ, diện tích được tiết kiệm tối đa. Căn nhà vốn bừa bộn giờ trở nên gọn gàng, thoáng đãng. Bé Rachel bám tay vào thành giường, cẩn thận đứng dậy. Nhóc con ngày càng cứng cáp hơn. Giờ đây cậu bé đã có thể dựa vào đồ vật để tự đứng lên. Roya mang chậu hoa vào trong nhà, giúp mẹ làm những việc nhà đơn giản. Cùng với việc sắp xếp đồ đạc, ngôi nhà dần trở nên gọn gàng hơn. Sự bừa bộn trước kia đã không còn. Thay vào đó là cảm giác ngăn nắp, trật tự. Sau một hồi dọn dẹp và sắp xếp vất vả, ngôi nhà đã khoác lên diện mạo mới, trở nên thoải mái hơn trước. Không gian trong nhà được tận dụng triệt để, khiến sinh hoạt gia đình tiện nghi hơn nhiều. Sau khi sắp xếp xong đồ đạc trong nhà, Sakina bắt đầu dọn dẹp lồng chim, thêm thức ăn và nước uống, đảm bảo đàn chim có môi trường sạch sẽ, thoải mái. Roya chơi đùa bên ngoài, tràn đầy tò mò và ham khám phá. Sau khi mọi thứ đã được sắp xếp ổn thỏa, Sakina lại tiếp tục bận rộn. Cô dọn dẹp khu vực trước cửa nhà. Roya tìm được một chiếc chậu cũ bị bỏ đi, cậu bé quyết định rửa sạch nó. Chiếc chậu tuy đã cũ, nhưng vẫn có thể sử dụng được. Giờ đây Roya bắt đầu giặt tất của mình. Cậu bé rất thích việc này. Sau khi nghịch ngợm, đôi tất trở nên rất bẩn. Hôm nay trong nhà có thêm một chiếc tủ mới. Cuộc sống của Sakina lại trở nên tốt hơn.
Cùng với những thay đổi trong gia đình, Sakina cũng tràn đầy hy vọng cho tương lai. Nhờ sự giúp đỡ và ủng hộ của Ali, Sakina càng thêm vững tin